Mô hình nuôi chim cút hiệu quả nhất, hành trình làm giàu từ giống chim nhỏ mà có võ. Chào bà con, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một mô hình chăn nuôi vừa dễ thực hiện, vừa mang lại hiệu quả kinh tế cao, đó là nuôi chim cút. Với chi phí đầu tư thấp, thời gian thu hồi vốn nhanh và thị trường tiêu thụ rộng lớn, chim cút đang trở thành ngôi sao sáng trong làng chăn nuôi. Hãy cùng tôi đi qua từng bước cụ thể để xây dựng một trang trại chim cút thành công, với những bí quyết thực tế và các câu chuyện truyền cảm hứng từ những người đã hái ra tiền nhờ mô hình này. 1. Giới thiệu về loài chim cút. Chim cút, hay còn gọi là chim đỗ quyên ở một số vùng, là một loài gia cầm nhỏ thuộc họ chim trĩ. Chúng có kích thước khiêm tốn, chỉ nặng khoảng 100 đến 150 gram khi trưởng thành, nhưng giá trị kinh tế thì không hề nhỏ. Chim cút được nuôi chủ yếu để lấy trứng và thịt, cả hai đều rất được ưa chuộng trên thị trường nhờ giá trị dinh dưỡng cao. Đặc điểm sinh học, chim cút có thân hình gọn gàng, lông màu nâu xám pha đốm đen, chân khỏe, móng cùn, thích hợp với việc bới đất tìm thức ăn. Chúng có đôi cánh ngắn, bay kém, nên rất dễ nuôi nhốt. Giá trị kinh tế, trứng chim cút giàu protein, vitamin A, B2 và khoáng chất, được chế biến thành trứng lộn, trứng luộc hoặc dùng trong các món ăn cao cấp. Thịt chim cút thơm ngon, ít mỡ, phù hợp với nhiều khẩu vị. Một con chim cút mái có thể đẻ 270 đến 300 trứng mỗi năm, tương đương gần một quả trên một ngày, con số ấn tượng cho một loài chim nhỏ bé. Ưu điểm khi nuôi, chim cút dễ thích nghi, ít bệnh tật, không cần diện tích chăn nuôi lớn, phù hợp với cả hộ gia đình lẫn trang trại quy mô lớn. Đặc biệt, thời gian sinh trưởng ngắn, chỉ 45 đến 50 ngày là có thể khai thác trứng hoặc thịt. 2. Tập tính của chim cút. Hiểu rõ tập tính của chim cút là bước đầu tiên để nuôi chúng hiệu quả. Dưới đây là những đặc điểm nổi bật. Sống theo đàn, chim cút thích sống thành bầy, hòa đồng, nhưng dễ bị stress nếu chuồng trại chật chội hoặc môi trường ồn ào. Vì vậy, chuồng nuôi cần đảm bảo thoáng mát, sạch sẽ. Hoạt động ban ngày, chúng ăn uống và di chuyển chủ yếu vào ban ngày, thích các loại hạt, côn trùng nhỏ, rau xanh. Mỗi ngày, một con chim cút tiêu thụ khoảng 20 đến 25 gram thức ăn hỗn hợp. Khả năng sinh sản vượt trội, chim cút mái bắt đầu đẻ trứng từ 6 đến 7 tuần tuổi, với tần suất gần như hàng ngày. Một đàn 100 con mái có thể cho 80 đến 90 trứng mỗi ngày nếu được chăm sóc tốt. Nhạy cảm với nhiệt độ, chim cút chịu lạnh kém, đặc biệt là cút con. Nhiệt độ lý tưởng cho cút trưởng thành là 18 đến 25 độ C, còn cút con cần 34 đến 35 độ C trong tuần đầu đời. Thói quen nhảy cao, khi giật mình, chim cút thường nhảy dựng lên, dễ va đập đầu vào nóc chuồng. Vì vậy, chuồng cần thiết kế nóc mềm hoặc đủ cao để tránh tổn thương. Hiểu những tập tính này, bà con sẽ biết cách thiết kế chuồng trại, cung cấp thức ăn và chăm sóc sao cho phù hợp, giúp đàn chim khỏe mạnh và đạt năng suất tối đa. 3. Mô hình các bước nuôi chim cút hiệu quả nhất. Để nuôi chim cút thành công, bà con cần thực hiện 6 bước cơ bản sau đây. Mỗi bước đều quan trọng và cần được thực hiện cẩn thận. Bước 1. Chuẩn bị chuồng trại. Chuồng trại là ngôi nhà của chim cút, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và năng suất của đàn chim. Vị trí, chọn nơi cao ráo, thoáng mát, tránh khu vực ô nhiễm hoặc gần đường giao thông ồn ào. Hướng đông là lý tưởng để đón ánh sáng buổi sáng. Kích thước, một chuồng kích thước 1 m x 0,5 m x 0,2 m có thể nuôi 20 đến 25 con cút mái. Nếu nuôi quy mô lớn, xếp chuồng thành nhiều tầng, cách nhau 10 đến 12 cm để đặt khay hứng phân. Vật liệu, sử dụng khung thép, lưới thép mạ kẽm mắt nhỏ 1 đến 1 cm để chim dễ di chuyển và chống chuột. Nóc chuồng lót vật liệu mềm như vải bạt để tránh chim bị thương khi nhảy. Đáy chuồng làm dốc 2 đến 3 độ để trứng lăn ra máng hứng, không bị vỡ. Thiết bị, lắp máng ăn, máng uống tự động, quạt thông gió và bóng sưởi cho cút con. Đảm bảo chuồng luôn khô ráo, sạch sẽ, vệ sinh định kỳ bằng dung dịch khử trùng như iốt hoặc phóc môn 2 đến 3%. Chi phí ước tính, một chuồng nuôi 100 con cút có giá khoảng 1 đến 1,5 triệu đồng, tùy vật liệu và quy mô. Bước 2. Chọn giống. Chọn giống tốt là nền tảng cho một đàn chim khỏe mạnh, năng suất cao. Tiêu chí chọn giống. Cút mái, đầu thanh tú, cổ nhỏ, lông mượt, ngực có đốm đen, hậu môn đỏ hồng, xương chậu nở, trọng lượng trên 100 gram khi trưởng thành. Cút trống, thân hình gọn, lông mượt, đầu nhỏ, mỏ ngắn, cổ dài, ngực nở, trọng lượng 70 đến 90 gram, nhanh nhẹn, khỏe mạnh. Cút con, 1 đến 16 ngày tuổi, trọng lượng 6 đến 8 gram, không dị tật, nhanh nhẹn, không hở rốn. Nguồn giống, mua tại các trại giống uy tín hoặc các cơ sở được cấp chứng nhận chất lượng. Tránh mua giống trôi nổi để hạn chế rủi ro dịch bệnh. Tỷ lệ ghép giống, nếu nuôi sinh sản,
ghép 2 cút trống với 5 cút mái để đảm bảo hiệu quả thụ tinh. Chi phí ước tính, giá cút giống dao động 3.000 đến 5.000 đồng trên một con, tùy loại và độ tuổi. Bước 3. Chăm sóc cút con. Cút con là giai đoạn nhạy cảm nhất, cần chăm sóc kỹ lưỡng để đạt tỷ lệ sống cao 95 đến 98%. Nhiệt độ: tuần 1, từ 34 đến 35 độ C. Tuần 2, giảm 3 độ C, còn 31 đến 32 độ C. Tuần 3, từ 28 đến 29 độ C. Sau 3 tuần, không cần sưởi nếu nhiệt độ môi trường trên 24 độ C. Sử dụng bóng sưởi hoặc chai nước ấm, có khăn bọc ngoài để giữ nhiệt, tránh để đèn quá gần gây bỏng. Thức ăn: cho ăn cám công nghiệp giàu đạm 22 đến 24% protein như cám con cò C32. Ngày đầu, có thể bổ sung trứng gà luộc nghiền mịn trộn bột yến mạch để tăng sức đề kháng. Nước uống: cung cấp 300ml, 1 lít nước sạch trên một con cho một ngày, pha thêm vitamin C hoặc B1 để tăng cường miễn dịch. Vệ sinh: lót giấy sạch dưới đáy chuồng trong 7 ngày đầu, thay hàng ngày để giữ khô ráo. Bước 4. Nuôi cút hậu bị và cút thịt. Cút hậu bị 11 đến 30 ngày. Đây là giai đoạn chuẩn bị cho cút sinh sản. Cho ăn cám có năng lượng 2.800 đến 2.900 kcal trên 1 kg, protein 20%. Đảm bảo ánh sáng 12 đến 13 giờ trên một ngày để kích thích phát triển. Cút thịt 25 đến 50 ngày. Vỗ béo bằng cám giàu tinh bột, giảm đạm. Một con cút thịt đạt trọng lượng 120 đến 150 g sau 45 ngày, sẵn sàng xuất bán với giá 12.000 đến 15.000 đồng trên một con. Bước 5. Nuôi cút đẻ trứng. Cút đẻ là giai đoạn mang lại lợi nhuận chính, cần chăm sóc kỹ để duy trì năng suất. Thức ăn: mỗi con ăn 25 g cám trên một ngày, tỷ lệ hỗn hợp 2,5 bắp, 1 lúa, 1 cám, 1 bột cá. Bổ sung canxi từ 2,5 đến 4,5% và phosphor 0,4% để trứng chắc vỏ, không dị dạng. Cho ăn tự do 2 đến 3 lần trên một ngày. Nước uống: 50 đến 100ml nước sạch trên một con cho một ngày, có thể pha vitamin tổng hợp. Ánh sáng: cung cấp 13 đến 16 giờ ánh sáng trên một ngày, cường độ 20 đến 30 lux để kích thích đẻ trứng. Thu gom trứng: thu trứng ngay sau khi đẻ, thường vào sáng sớm để tránh vỡ. Một đàn 100 con mái có thể cho 8.000 đến 9.000 trứng trên một tháng, giá bán 400 đến 600 đồng trên một quả. Bước 6. Phòng bệnh và quản lý. Chim cút ít bệnh nhưng không được chủ quan. Một số bệnh thường gặp là Newcastle, cúm gia cầm, tiêu chảy. Tiêm vaccine: tiêm vaccine Newcastle cho cút con 7 ngày tuổi, nhắc lại trước khi đẻ 6 tuần tuổi. Vệ sinh: vệ sinh chuồng trại hàng ngày, khử trùng định kỳ một lần trên một tuần bằng dung dịch NaOH từ 2 đến 3%. Bổ sung dinh dưỡng: thêm vitamin A, canxi, phosphor vào thức ăn để tránh sưng mắt, bại liệt. Quan sát: theo dõi đàn chim hàng ngày, loại bỏ ngay những con ốm yếu để tránh lây lan. 4. Quy trình kỹ thuật chi tiết. Dưới đây là quy trình kỹ thuật nuôi chim cút đẻ trứng theo mô hình công nghiệp, đảm bảo năng suất tối ưu. Giai đoạn 1. Úm cút con 1 đến 25 ngày. Môi trường: nhiệt độ giảm dần từ 34 độ C xuống 28 độ C, độ ẩm 65 đến 70%. Chuồng úm kín gió, lót giấy sạch. Thức ăn: cám giàu đạm 22 đến 24%, cho ăn 4 đến 5 lần trên một ngày, lượng 5 đến 10 g trên một con cho một ngày. Nước uống: nước sạch, pha điện giải hoặc gluco. Ánh sáng: 24 trên 24 giờ trong tuần đầu, giảm dần còn 12 giờ từ tuần thứ 3. Giai đoạn 2. Nuôi cút hậu bị 26 đến 50 ngày. Môi trường: nhiệt độ 21 đến 25 độ C, chuồng thoáng mát, cao ráo. Thức ăn: cám hậu bị, protein 18 đến 20%, lượng 15 đến 20 g trên một con cho một ngày. Chọn giống: tách cút trống và mái từ 25 ngày tuổi, chọn cá thể khỏe mạnh làm giống. Giai đoạn 3. Nuôi cút đẻ từ 51 ngày đến 8 hoặc 9 tháng. Môi trường: nhiệt độ 18 đến 25 độ C, ánh sáng 13 đến 16 giờ trên một ngày. Thức ăn: cám đẻ, protein 20%, canxi 2,5 đến 4,5%, lượng 25 g trên một con cho một ngày. Quản lý trứng: thu gom 2 lần trên một ngày, bảo quản ở 15 đến 18 độ C nếu ấp giống. Thay đàn: sau 8 đến 9 tháng, năng suất đẻ giảm, thay đàn mới để duy trì lợi nhuận. 5. Bí quyết thành công. Để nuôi chim cút đạt hiệu quả tối đa, bà con cần ghi nhớ 5 bí quyết vàng sau. 1. Chọn giống chất lượng.
Đầu tư vào giống tốt từ các trại uy tín, dù giá cao hơn một chút, nhưng sẽ cho năng suất vượt trội và ít rủi ro. 2. Kiểm soát môi trường. Giữ chuồng trại luôn sạch sẽ, thông thoáng, đúng nhiệt độ và độ ẩm. Một môi trường lý tưởng giúp chim cút ít bệnh, đẻ đều. 3. Dinh dưỡng cân đối. Không tiết kiệm thức ăn, nhưng cũng không cho ăn thừa. Sử dụng cám chất lượng, bổ sung vitamin và khoáng chất định kỳ. 4. Quản lý chặt chẽ. Ghi chép chi tiết số lượng trứng, tỷ lệ sống, chi phí thức ăn để đánh giá hiệu quả kinh tế. Quan sát đàn chim mỗi ngày để phát hiện sớm vấn đề. 5. Kết nối thị trường. Trước khi nuôi, tìm hiểu đầu ra cho trứng và thịt. Liên kết với siêu thị, nhà hàng hoặc các đại lý để đảm bảo tiêu thụ ổn định. 6. Một số mô hình hiệu quả kinh tế, năng suất cao đã thành công. Để truyền cảm hứng cho bà con, tôi xin giới thiệu 3 mô hình nuôi chim cút thành công tiêu biểu. Mô hình 1. Trang trại ông Trần Nguyễn Hồ ở Tiền Giang. Quy mô 50.000 con cút đẻ, chuồng trại hiện đại với hệ thống lồng tầng. Hiệu quả: mỗi ngày thu 40.000 đến 45.000 trứng, doanh thu 16 đến 20 triệu đồng. Sau khi trừ chi phí, lãi dòng khoảng 8 đến 10 triệu đồng trên một ngày. Bí quyết: ông Hồ đầu tư vào chuồng trại kiên cố, xử lý phân bằng mùn cưa và vôi bột để bảo vệ môi trường. Ông còn liên kết với các hộ vệ tinh, cung cấp giống và bao tiêu sản phẩm, tạo thành chuỗi giá trị khép kín. Câu chuyện: từ một nhân viên dược, ông Hồ khởi nghiệp với 500 con cút năm 1998. Sau nhiều thăng trầm, ông đã xây dựng trang trại triệu đô, giúp hàng chục hộ nghèo trong vùng làm giàu. Mô hình 2. Hộ anh Trần Nghĩa Thắng ở Khánh Hòa. Quy mô 2.500 con cút, nuôi bằng thức ăn tự nhiên, trùng quế, đầu tôm xay. Hiệu quả: thu 2.250 trứng trên một ngày, bán giá 500 đồng trên một quả, lãi 200.000 đến 300.000 đồng trên một ngày. Thịt cút nuôi tự nhiên bán 12.000 đồng trên một con, cao hơn cút công nghiệp 4.000 đồng. Bí quyết: anh Thắng tập trung vào chất lượng, nuôi cút sạch, không kháng sinh. Anh còn đầu tư máy ấp trứng để tự cung cấp giống, giảm chi phí. Câu chuyện: từ một cửa hàng bán ống nước, anh Thắng thử nghiệm nuôi cút năm 2019. Nhờ kiên trì học hỏi qua mạng và thực hành, anh đã biến mảnh đất thuần nông thành mỏ vàng. Mô hình 3. Hộ ông Đoàn Văn Đồng ở Lâm Đồng. Quy mô 40.000 con cút, chuyên sản xuất trứng lộn. Hiệu quả: cung cấp 30.000 đến 35.000 trứng lộn trên một ngày, giá 1.000 đến 1.200 đồng trên một quả, lãi dòng 15 đến 20 triệu đồng trên một tháng. Phân cút được ủ thành phân hữu cơ, bán cho các vườn cà phê, sầu riêng. Bí quyết: ông Đồng sử dụng cám đặc biệt cho cút đẻ trứng lộn, kết hợp kỹ thuật ấp trứng hiện đại. Ông còn tận dụng phế phẩm để bảo vệ môi trường, tạo mô hình kinh tế tuần hoàn. Câu chuyện: bắt đầu từ nuôi cút lấy trứng thường, ông Đồng nhận thấy tiềm năng của trứng lộn và chuyển hướng năm 2017. Mô hình của ông không chỉ mang lại thu nhập cao mà còn tạo việc làm cho nhiều lao động địa phương. Nuôi chim cút không chỉ là một nghề chăn nuôi, mà còn là cơ hội để bà con thay đổi cuộc sống, làm giàu ngay trên mảnh đất quê hương. Với chi phí đầu tư ban đầu chỉ từ 20 đến 30 triệu đồng cho một đàn 1.000 con, bà con có thể thu lãi 50 đến 70 triệu đồng mỗi năm nếu áp dụng đúng kỹ thuật. Quan trọng nhất là sự kiên trì, chịu khó học hỏi và quản lý tốt đàn chim. Hãy bắt đầu ngay hôm nay, từ quy mô nhỏ để tích lũy kinh nghiệm, rồi mở rộng dần khi đã tự tin. Nếu bà con cần thêm thông tin chi tiết hoặc muốn tham khảo các mô hình thực tế, hãy để lại câu hỏi dưới video này, tôi sẽ hỗ trợ tận tình. Chúc bà con thành công, biến chim cút nhỏ bé thành con gà đẻ trứng vàng cho gia đình mình. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.